Chào mừng các bạn đến với kênh Trần Thến Review. Có những người xem việc đi vào rừng sâu là một cuộc phiêu lưu, nhưng với Steven, đó còn là hành trình tìm kiếm nguyên liệu tươi ngon nhất mà thiên nhiên ban tặng. Anh là một thợ săn lão luyện và cũng là một người sành ăn. Lần này, Steven đặt chân đến dãy Rocky hùng vĩ và hẻm núi Cumberland, chuẩn bị đi săn một con nai sừng tấm khổng lồ. Do sự săn bắn quá mức vào thế kỷ 19 đã khiến quần thể nai sừng tấm suýt bị tuyệt chủng. Nhờ vào sự bảo vệ của hiệp hội động vật mà số lượng nai sừng tấm đã phục hồi trở lại bình thường giữa núi rừng hoang sơ. Khi ánh bình minh vừa ló dạng, Steven lặng lẽ bước qua những tán cây rậm rạp, mỗi tiếng lá xào xạc, mỗi âm thanh vọng ra từ khu rừng đều có thể là dấu hiệu của con mồi mà anh đang tìm kiếm. Thông thường chúng thích ngủ trên các đỉnh núi, nhưng anh không hề biết rằng chuyến săn lần này sẽ đưa anh đến một cuộc chạm trán đầy căng thẳng. Liệu Steven có thể hoàn thành cuộc săn đầy nguy hiểm này mà ngay cả những người thợ săn giàu kinh nghiệm nhất, hay chuyến đi vào vùng hoang dã sẽ biến thành một cuộc đối đầu sinh tử không ai ngờ tới? Hãy xem hết video, bởi những gì xảy ra tiếp theo chắc chắn sẽ khiến bạn phải nín thở. Steven đã thành công tìm thấy con nai sừng tấm. Anh vừa định thưởng thức một chút, quay đầu lại thì gặp ngay ánh mắt của một con nai sừng tấm. Cả hai bên đều nhìn nhau chằm chằm. Đối mặt với con người không mời mà đến, con nai sừng tấm đực này rất tức giận, nhưng lý trí vẫn chiến thắng cơn giận dữ. Con nai sừng tấm đã kịp phản ứng, quay người và chạy đi. Đây là một con nai sừng tấm đực trẻ, không phải là mục tiêu mà Steven đã lên kế hoạch, vì vậy nó đã thoát khỏi một kiếp nạn. Nhìn thấy sinh vật xinh đẹp này, suy nghĩ của Steven lại trở về quá khứ. Trong thời kỳ chiến tranh độc lập của Mỹ, nai sừng tấm từng phân bố ở hầu hết các khu vực, nhưng với sự tiến quân về phía Tây, nhân loại do Daniel Boone dẫn đầu đã giết hại một số lượng lớn động vật hoang dã, dẫn đến việc các loài ở đây suýt bị tuyệt chủng. Và hiệp hội bảo vệ thợ săn, trong một thời gian dài, họ đã nỗ lực để sửa chữa những sai lầm của tổ tiên. Vào cuối thế kỷ 20, họ đã đưa vào một số lượng lớn các loài từ bên ngoài, giúp phục hồi hệ sinh thái, trong đó có quỹ hươu xạ, luôn chiến đấu vì những con hươu này. Họ tổ chức một trại hè mỗi năm và nghiên cứu để quyết định ai có thể nhận được suất săn bắn mơ ước. Steven đã ghé thăm, người phụ trách ở đây là Bill. Bill đã giải thích cho anh về lịch sử của hươu xạ, giúp anh có được những hiểu biết sâu sắc hơn. Ngày hôm sau, Steven lại tiếp tục cuộc hành trình săn bắn. Vì đây là lần đầu tiên anh đặt chân đến khu vực này, nên anh rất lạ lẫm với môi trường xung quanh. May mắn thay, anh có kinh nghiệm theo dõi phong phú. Rất nhanh chóng, trong những chiếc lá khô, anh đã phát hiện ra phân của hươu xạ. Đồng thời, trên những cái cây gần đó, anh đã thấy dấu vết cọ sát của hươu xạ, nhiều dấu hiệu cho thấy đây chính là khu vực hoạt động của nai sừng tấm. Steven càng ngày càng phấn khích, anh ấy quan sát xung quanh và lắng nghe mọi thứ, không bỏ qua bất kỳ chi tiết nào. Và khu rừng này có những âm thanh tuyệt vời và dễ chịu, khiến tâm trạng của anh ấy trở nên vô cùng thoải mái. Khi anh đến đỉnh của một sườn núi khác, dấu hiệu của nai sừng tấm trở nên ngày càng thường xuyên hơn. Steven có thể cảm nhận được có một con nai đực đang đến gần. Anh vừa mới nạp đạn vào súng, một con nai đực xuất hiện ngay trước mắt anh, khoảng cách thật gần, đến nỗi Steven hơi ngẩn người. Và sự cảnh giác của nai sừng tấm rất cao, nó lập tức chạy đi không còn thấy bóng dáng. Steven đã bỏ lỡ một cơ hội tốt. Khi trời dần tối, anh kết thúc hành trình hôm nay. Sáng hôm sau, anh lại trở về sườn núi, tiếp tục tìm kiếm dấu vết của nai sừng tấm. Hôm nay có chút gió nhẹ thổi qua cây liễu, nhìn ngắm cảnh đẹp, tâm trạng cũng trở nên vui vẻ. Khi thời gian trôi qua, Steven cuối cùng cũng nghe thấy tiếng gọi của con nai đực. Anh ấy đã đuổi theo hướng phát ra âm thanh, tiếng gọi của nai không ngừng vang lên, hướng dẫn đến hướng đi đúng. Thật tiếc là cho đến khi trời tối dần, Steven vẫn chưa đuổi kịp con nai. Anh ấy đã đánh dấu vị trí này, dự định ngày mai sẽ quay lại thử vận may. Ngày hôm sau, nhiệt độ giảm nhẹ một chút, sự thay đổi của thời tiết có thể sẽ ảnh hưởng đến việc săn bắn. Steven đến đỉnh núi, bắt đầu tìm kiếm dấu vết của nai. Vào lúc này, một tiếng gầm của nai vang lên từ bụi cây không xa. Khi tiến lại gần, Steven có thể ngửi thấy một mùi của nai, và hướng phát ra âm thanh chính ở đỉnh núi bên dưới. Vì vậy, Steven đã tiếp cận một cách nhẹ nhàng. Anh cố gắng không phát ra tiếng động lớn. Khi đã đến một khoảng cách nhất định, anh lại bò bằng đầu gối. Bây giờ anh mơ hồ nhìn thấy bóng dáng của con nai sừng tấm. Vì vậy, anh đã nâng súng lên. Sau khi ngắm một chút, anh đã bóp cò, cảm giác như đã trúng mục tiêu. Anh cẩn thận phân biệt. Sau khi xác định con nai đã trúng đạn, anh mới thở phào nhẹ nhõm. Sau khi chờ một lúc, anh tiến lại kiểm tra con mồi, phát hiện ra con nai đã chết. Đây là một sinh vật to lớn và đẹp đẽ. Steven với lòng kính trọng đã ngắm nhìn một cách trân trọng. Sau đó, anh tiến hành mổ xẻ. Anh khéo léo lột ra, rồi cắt thịt ra, đặt lần lượt lên cây. Khi anh bận rộn xong, bụng anh đã hơi đói. Vì vậy, trong rừng, anh đã thu thập một số nấm, chuẩn bị kết hợp với gan của con nai, làm một món ăn ngon để tự thưởng cho mình. Anh ấy trước tiên cắt gan thành những lát mỏng, sau đó cắt nấm thành từng đoạn, rồi đun nóng chảo với dầu. Trước tiên cho nấm vào chảo chiên, đợi cho đến khi chúng chuyển sang màu vàng, sau đó cho gan vào trong đó. Chỉ cần một chút thời gian, cả hai có thể hoàn thành. Tiếp theo rắc một ít bột ớt lên, rồi cho vào miệng. Mùi thơm của nấm kết hợp với độ tươi ngon của gan khiến cho người ta phải trầm trồ. Hương vị thì thật sự tuyệt vời. Steven rất hài lòng với cuộc săn bắn lần này. Tập trước đã nói đến, Steven dẫn theo hai học trò, thưởng thức niềm vui săn hươu. Mỗi người đều săn được một con hươu đuôi trắng, đưa bầu không khí lên đỉnh điểm. Và buổi học trải nghiệm này vẫn chưa kết thúc, do số lượng hươu quá đông, chủ trang trại Dark năm nay chuẩn bị săn thêm vài con hươu, được sử dụng để bảo vệ sự cân bằng sinh thái. Đây là tin tốt cho Steven và những người khác. Bây giờ là 3 giờ chiều, hai người đang tìm kiếm một con hươu cái có kích thước phù hợp. Không lâu sau, một con hươu cái xuất hiện trong tầm nhìn. Nó đang kiếm ăn trong cánh đồng ngô. Tuy nhiên, Steven quan sát bằng mắt thường,
cảm thấy trọng lượng của con hươu cái này không quá 50 cân, không phải là một mục tiêu hoàn hảo, và ở bên phải nó lại xuất hiện một con hươu cái khác. Steven thổi một tiếng huýt sáo, thành công thu hút sự chú ý của con hươu cái. Trong khoảnh khắc nó ngẩn người, Joe quyết đoán bắn súng, tiếc là kỹ năng bắn súng của anh không tốt lắm. Hai con hươu cái bị hoảng sợ, chạy đi như một cơn gió. Joe có ý định bắn thêm một phát, nhưng anh đã không còn thấy bóng dáng của con hươu cái nữa. Sau khi chờ một lúc, một con hươu cái lại xuất hiện trong tầm nhìn. Vì vậy, Joe lại bắn một phát. Mặc dù con hươu cái đã chạy mất, nhưng Joe tin chắc rằng lần này chắc chắn đã trúng mục tiêu. Steven cũng đang quan sát, phát hiện con nai cái không xuất hiện lần nữa, có lẽ đã ngã ở một nơi nào đó bên dưới, nhưng vì lý do thận trọng, hai người vẫn chuẩn bị chờ một chút. Trong khi đó, Dark và Brian ngồi trên khán đài, chờ đợi sự xuất hiện của một người may mắn. Do sự nhàm chán, Brian lại không thể kiềm chế, bắt đầu chế độ nói nhiều. May mắn là hôm qua Dark đã thích nghi cả ngày, hôm nay không cảm thấy khó chịu như vậy nữa. Anh ấy còn tương tác với Brian một chút, nhưng sự xuất hiện của hai con nai đã làm gián đoạn cuộc trò chuyện của họ. Trong số đó có một con nai cái trưởng thành, và tin tốt là đối phương đang di chuyển xuống núi. Joe đã sẵn sàng, đợi khoảnh khắc con nai cái dừng lại, một viên đạn trúng ngay tim, con nai cái lập tức ngã xuống. Dark cũng không thể kiềm chế khen ngợi rằng quả là một tay súng cừ khôi. Điều này khiến Brian không thể kiềm chế được niềm vui, và vận may của hai người vẫn tiếp tục. Trên sườn núi lại xuất hiện một con hươu, lần này đến lượt Dark bắn. Khi con hươu vừa ló đầu ra, anh ta đã nhấn cỏ. Hai người đi kiểm tra con hươu đầu tiên. Đây là một con hươu cái trưởng thành, nó đã ngã xuống trong vũng máu. Dark thì đi kiểm tra tình trạng con mồi của mình. Tại nơi con hươu vừa đứng, anh ta thấy một số vết máu. Dọc theo hướng của vết máu, họ đã tìm thấy con hươu cái thứ hai. Nó đã chết không còn thở nữa. Cặp đôi này hôm nay coi như đã trở về với đầy ắp thành quả. Trong khi đó, Steven và Joe cũng chuẩn bị lên đường để theo dõi con mồi. Họ ở hiện trường vụ việc, phát hiện ra những mảnh xương, có vẻ như phát súng này đã trúng vào xương, nhưng xung quanh không thấy vết máu. Điều này cho thấy có thể đã trúng vào đùi. Thế này thì rắc rối rồi, có thể con nai chưa chết, hoặc là nó đã chạy đến một nơi rất xa mới ngã xuống. Do trời đã tối, chỉ có thể đợi đến ngày mai mới quay lại tìm kiếm. Nhưng công việc bận rộn vẫn chưa kết thúc. Họ đã mang 4 con nai mà họ săn được trong 2 ngày qua về lại trang trại, cần phải mổ thịt trước khi chúng đông cứng lại, tháo rời chân hươu ra. Những con nai này đều mập mạp và khỏe mạnh, trên người chúng có rất nhiều mỡ. Sau khi lột ra, họ đưa nai vào trong nhà để mổ thịt và đóng gói theo từng phần khác nhau, sau đó sẽ được gửi đến cửa hàng để bán. Đây đều là thịt nai chất lượng cao nhất, rất được khách hàng ưa chuộng. Sáng hôm sau, họ lại bắt đầu cuộc săn bắn lần nữa, mỗi người đều vào vị trí của mình. Trong đầu Steven luôn hiện lên hình ảnh con nai cái mất tích hôm qua, bởi vì buổi sáng là thời điểm vàng để săn bắn, nên họ phải chờ, đợi đến khi kết thúc cuộc săn mới đi tìm kiếm. Thật tiếc là hôm nay vận may không tốt, cho đến khi mặt trời lên cao, họ cũng không đợi được một con hươu nào. Vì vậy, hai người đã lên đường để tìm kiếm con hươu cái bị thương, và lần này họ đã có một phát hiện lớn. Anh ấy đã tìm thấy một vũng máu trên mặt đất, dọc theo hướng của dấu vết. Hai người liên tục tìm kiếm, thật tiếc là họ đã đi rất xa, vẫn không thấy bóng dáng của con hươu cái. Joe bắt đầu tự trách mình, nếu không thực hiện được một phát bắn chí mạng thì sẽ để con mồi chết trong đau đớn. Cảm giác này thật tồi tệ. Khi tiến lên, Steven nhận thấy vết máu trên mặt đất không có sự thay đổi rõ ràng, và thời gian đã trôi qua 4 giờ. Do chưa thấy con hươu cái, Joe cảm thấy rất tội lỗi, bắt đầu rơi nước mắt. Steven an ủi anh ấy, đây là điều mà một thợ săn chắc chắn phải trải qua một lần trưởng thành, chỉ có trải qua mới hiểu. Trong những cuộc săn bắn sau này, trừ khi rất tự tin, nếu không thì đừng bắn một cách mù quáng. Hiện tại không tìm thấy con mồi, hai người chỉ có thể bất lực quay về nhà. Ngày mai họ sẽ kết thúc buổi trải nghiệm này. Steven bắt đầu suy nghĩ làm thế nào để đãi họ một bữa tối thịnh soạn. Anh ấy trước tiên đến bờ sông, bắt đầu kiểm tra bẫy hải ly, chỉ thấy bên trong đã bắt được một con hải ly nhỏ, nó đã đông cứng lại. Còn bẫy khác đã bắt được một con hải ly lớn hơn. Món ăn mà người dân vùng núi thích nhất là đuôi hải ly, thường thì để nó bên cạnh lửa, nó sẽ dần co lại khi sôi, lột lớp vỏ bên ngoài, bên trong chính là mỡ béo ngậy. Khi Steven chuẩn bị bữa tối, ba người còn lại đến cánh đồng ngô, chuẩn bị thử vận may. Thật tiếc là đến chiều tối, họ không thấy gì cả, vì vậy họ phải quay về để thưởng thức bữa tối. Steven hôm nay đã chuẩn bị 2 món ăn. Món đầu tiên là đầu hươu. Đầu tiên, dùng muối và tiêu để nêm, sau đó xoa dầu ô liu lên, cuối cùng thêm một ít nước dùng gà, bọc lại bằng giấy bạc, sau đó cho vào lò nướng, nướng trong vài giờ là được. Món thứ hai là thịt đùi hải ly hầm, món phụ là khoai tây, cà rốt và nấm, cùng với hành tây và các loại khác. Đầu tiên, xào chúng một chút, tiếp theo, bọc thịt hải ly bằng bột, sau đó cho vào chảo chiên một chút, đợi cho đến khi nó chuyển sang màu nâu, cho vào các món phụ vừa chuẩn bị, cuối cùng đổ vào một ít kem nấu ăn, nấu trong 1 hoặc 2 giờ là được. Đợi đến khi màn đêm buông xuống, 2 món ăn chính thức ra lò, nhìn có vẻ hấp dẫn cả về màu sắc lẫn hương vị. Một vài người bắt đầu ăn ngon lành. Nếu thấy video hay thì cho một nớt, họ đã có một buổi tối tuyệt vời.